Xin chào các bạn. Đây là cái video số 4 mang cái chủ đề là web server temperature, tức là cái web server có hiển thị cả nhiệt độ. Thì hiện tại là mình đang sử dụng mạng LAN nên là vì cái đường truyền internet nhà mình nó đang bị hỏng mà người ta chưa đến khắc phục được, nên là mình sẽ chỉ cho các bạn xem được mạng LAN. Và cái địa chỉ này là cái địa chỉ mà mình đã à, gán các khai báo nó ở trên cái Arduino. Thì đây là cái phần này là đã được ép thêm các phím, các cái đầu ra thành 8 đầu ra. Đây mình cho nó nhỏ lại. 8 thiết bị đầu ra. Đó, bật này, bật này. Đó, 8 cái thiết bị đầu ra và ép thêm logo. Tức là 8 thiết bị đầu ra nhưng mà dung lượng của bộ nhớ biến cho Arduino nó vẫn nhỏ, nhỏ hơn nhiều so với 4 cái thiết bị của cái video trước mình làm. Và các bạn ý sẽ thấy là gì nhỉ? Nó luôn reset tự động. Mình không làm gì, bỏ tay ra khỏi chuột này. Đó, các bạn thấy nó reset tự động không? Và thứ hai là cái phần nhiệt độ này nó sẽ được tự động cập nhật, chứ thay vì là phải ấn vào cái nút reset này. Thì các bạn nhìn này, mình bắt đầu sờ tay vào cảm biến này. Khi nó refresh nó sẽ tự cập nhật được cái nhiệt độ, thấy không? Lên 30 độ cả. Phát sau nó refresh nó đã cập nhật tiếp. Nó lên 31 độ 72 này. Thấy không? Khi đã cập nhật được như vậy, đồng nghĩa với việc nó sẽ cập nhật được trạng thái các nút bấm luôn. Đó. Phần trước thì cái video trước thì đã có cái code ở trong này là đã có phần đấy, mình quên mình cũng không xóa đi để cho nó đỡ bị nhiều trong cái phần đấy. Đó. Thì nếu mà các bạn đăng ký tài khoản NoIP và nát port ra thì các bạn hoàn toàn có thể điều khiển qua internet bất kỳ ở đâu trên thế giới, đều có thể điều khiển được cái bộ này ở nhà. Thì cái tài khoản low IP đây là mình có, thì video sau mình sẽ nói cụ thể hơn về cái phần LATPOT này để các bạn có thể điều khiển bất kỳ đâu luôn. Đây là một cái hot đã được active này. Cái hot này khi nó kết nối với, nó đính với cái địa chỉ wifi nhà bạn, địa chỉ IP của mạng nhà bạn, thì làm sao nó sẽ gắn với cái tên này rồi. Do mình đã đặt cái tên là Hồng Hải điều khiển .dns .net. Đó, thì về sau thay vì các bạn điều khiển qua mạng LAN nội bộ là bạn gõ địa chỉ này, thì bất kỳ ở đâu các bạn oánh cái địa chỉ này lên, hoặc cái địa chỉ này các bạn gắn vào cái ứng dụng mà mình sẽ viết ở trên điện thoại Android. Đó, thì gắn nó vào thì các nút bấm ở đấy cũng sẽ điều khiển được bất kỳ đâu trên thế giới. Đó, và cái ứng dụng Android đó mình sẽ viết thêm cái phần là sử dụng dùng voice command để có thể tắt bật bằng giọng nói. Đó, thì cái video đấy là chắc là phải video thứ 5 gì đó thì mình sẽ nói về cái đấy. Đây các bạn nhìn này, cái này mình thử đăng ký lại lần nữa, vì cái này lần trước cũng đã dùng rồi nhưng bây giờ đăng ký lại lần nữa. Thì tối đa cái tài khoản này các bạn đăng ký được 3 cái hot như vậy. 3 cái hot. Đây là mới được dùng 1 trong 3. Và cứ sau 1 tháng các bạn vào, các bạn update nó lại một lần. Các bạn chỉ cần kích nhẹ 1-2 lần thay đổi trạng thái là tự nó cho gia hạn cho bạn 30 ngày nữa. Đó, thì các bạn có thể dùng hoàn toàn trong 1 tháng.
Yên tâm, dùng từ xa thoải mái. Đó, thì đây, đó, tắt này, bật này. Nhiệt độ đang tự cập nhật, lúc ấy lên 30 mấy độ, mình cầm tay lên 30 mấy độ, bây giờ xuống này. Bây giờ lại sầm cầm tay vào này. Đó, thấy không? Ở đây sẽ refresh liên tục nhá. Đó, đây là cái hay của đó. Và Latpot thì đây là mình có hình ảnh ngày trước mình chụp để mình nhớ cách ấy lại này. Đây cái modem wifi mình ngoài trước, internet ngày trước này của Viettel này. Đó. Thì ở đăng ký là của NoIP này. Chính cái này là mình add vào để phần Latpot này. Điều khiển DNS Hồng Hải điều khiển .dns.net này. Đó, user tài khoản này đúng không? Đó, cái địa chỉ này, cái địa chỉ mình nát ra này là địa chỉ của nó đấy. Đó, mình cứ đặt tên bừa đó là Galaxy cái này của cái module Ethernet đấy. Đó, đây 192.168.1.1 nhá. Đó, đây port number 80 này, giống như mình khai báo port ở trên ấy là đây này, server 80 này. Đó. Đó. Đấy. Thế là có thể hoàn thành. Thì bây giờ mình bắt đầu vào cái phần giải thích cái code làm sao mà nó có thể tự refresh. Đó. Thì bây giờ hiện tại các bạn nhìn nhá, so sánh giữa hai bên này, các cái dòng từ đây này với bên này tương đương nhau này, tới đây này. Đó. Đây nhá, tới đây cái này chỉ được có làm sao? Có 4 thiết bị thôi. Bên này những 8 thiết bị nhá. Và hiện tại các bạn nhìn đây cũng là 8 nhá. Đó. Thì bây giờ mình biên dịch này. Thấy không? Các bạn nhìn thấy không? Có 4 thiết bị thôi nhưng mà bộ nhớ của nó làm sao? Đây. Đó. Chiếm mất cái này rồi. Bộ nhớ két này là bộ nhớ các cái ký tự này là mất 53%, có cái này làm sao? 84%, dẫn đến là con CPU rồi các ấy của con Arduino này nó chạy rất là chậm. Nếu mà để 5 thiết bị mà thêm cái logo vào là một phát nó đơ luôn, không chạy. Đó, các bạn nhìn sang bên này, rõ ràng này, thêm cái này, thêm cả giao diện phím bấm này, mà cái này chỉ thêm có 3% nhá. Cái bộ nhớ cho biến này. Đó, tốc độ đầy mà cái này mà bị cao đầy lên như bên này chạy rất chậm này, low memory các bạn nhìn thấy không? Low memory available. Bên này có 33% thôi. Đó. Mà 33% là vì sao? Hôm trước mình nói với các bạn là 30, nếu mà bây giờ nói là 33 thì thành ra các bạn lại bảo là mình nói bậy, nhưng mà tại vì là mình mới thêm cái phần logo này vào. Bên này đang không có logo, bây giờ mình tạm thời mình bỏ nó đi này. Đó, bây giờ mình biên dịch lại này, đây là đang 33% nhá. Thì nó xuống còn có 30 thôi, hoặc là 29 thôi. Ôi 27 này. Thấy chưa? Chẳng qua là mình mới hôm qua mới tìm cách add thêm cái logo vào trông cho nó đẹp cái giao diện. Bên này đang không có logo bên này này. Đó, bên này cũng mới add vào này. Đó là cái video số 3 đấy. Là mình mới add vào nhá. Bây giờ mình lại dán ngả lại để ấy lại cho đẹp nhá. Lưu lại. Đây, rõ ràng là cái video trước đấy nữa là làm sao nhỉ? Cái video số 2 là không có cái logo này luôn. Đó. Thêm cái này vào hoàn toàn đẹp hơn. Trông nó xịn hơn. Đó. Tiếp tục phần trên này đang nói đến đâu nhỉ? Đang nói đến là nó thêm hẳn ngần này thiết bị rồi.
Đây nhá. Các cái dòng code này hiện tại là cũng tương đương nhau, không khác gì cả, chỉ thêm thôi. Thêm thôi, không biết đi. Đó, nhưng mà dung lượng nó như này. Đấy, mình vừa dán lại cái code kia nhá, cái logo nhá. Các bạn mà nào mà chưa xem ấy thì phải xem cả video trước thì mới biết là cái logo kia được tạo ra như nào nhá. Đây 33%. 33% vẫn còn tốt chán so với 84%. Đó. Mà chạy lại còn mượt. Mượt hơn thằng bên này luôn, đã dùng 8 outlet rồi mà lại còn mượt hơn luôn. Thì video sau nữa mình sẽ làm còn có cả phím bấm nữa cơ. Đó. Thì đây, em đây là cái phần gì mình đang chú thích. String này. String C. À đây, chỗ này. Đây, so sánh hai thằng như nhau nhá. Đấy. Bỏ mẹ. Sprint. Sprint sinh. Tự dưng thế nào lại bị xóa bớt em đó. Bỏ mẹ, xóa quá tay. Bị xóa quá tay mất ngay em đó. Đó. Lỗi ngay. Con này bị xóa phần gì nữa. Rồi. Cái này mình sẽ sửa sau. Để nói tiếp, không có cái video nó bị dài quá. À, thôi chết rồi. Đây, tại vì mình xóa mạnh tay quá nên nó bị mất phần chú thích. Thì tự dưng nó hiển thị cái dòng kia nó báo lỗi. Đó. Vì xóa là xóa về bên trái này, lỗi bị nhầm nhầm. Đó, bây giờ muốn xóa phải như này. Mất bố cái phần chú thích kia thì đương nhiên nó báo lỗi rồi. Thì nó hiểu đây là cái dòng lệnh chứ không phải là dòng chú thích. Lưu lại. Đây. Phần này lần trước mình để đáng nhẽ mình xóa đi cho nó gọn này. Ví dụ cái video trước mình xóa này đi cho gọn này. Cái phần này là phần nhận lệnh để bật từ thiết bị Android nhá. Tức là khi nào mà thiết bị Android gửi một cái lệnh một on này lên, nó đọc được. Nó đọc được thì nó đọc được này, read string này, nó đọc được cái chuỗi này. Thì nó sẽ on cho các đầu ra. Còn ngược lại, nó nhận được là một off thì nó sẽ off các cái chân ra cho relay. Đó. Thì cái này, cái phần lệnh này các bạn sẽ phải add ở trên cái ứng dụng viết cho Android mà mình sẽ giới thiệu ở video tiếp theo. Đó. Thì cái này thì giống cái này rồi, hôm nọ cũng đưa các bạn xem nhưng mà chưa giải thích. Đây nhá, cái chỗ này mới tới thứ 5 thôi. Tới đầu ra thứ 5, nhưng cái này tới đầu ra thứ 9 này. Đó. Thấy không? Bên này chỉ có 4 thôi. Cho nhiều vào mà không báo là nó sẽ bị báo lỗi ngay. Đây. Tới 8 thiết bị nha. Hơn bên này 4 thiết bị. Thì cái biến TP1 là làm gì? Biến TP1 này để cập nhật trạng thái của các cái đầu output. Có nghĩa rằng sử dụng cái chức năng digital read. Đọc được ở các cái chân relay mà mình đã khai báo phía trên này, các chân output khai phía trên này này. Khi mà đọc được nó là cao thì sẽ hiểu nó là mức cao. Đó. Khi nó mức cao thì sẽ làm cái gì? Khi nó mức cao thì sẽ thực hiện cái này. Đây. Nếu đọc được là cao thì sẽ in ngược lại cái trạng thái. Để làm sao mình bật bằng phím bấm, cơ khí hay là người khác, người bạn hay người nhà bật thiết bị này ở một khu vực rất là xa mình thì nó sẽ tự đọc được cái đầu ra của bên kia. Đó. Đọc được đầu ra của
của relay đó là đang ở mức cao thì nó sẽ in ngược trở lại, nó sẽ gửi một cái ngược trở lại để in ra cái trạng thái này, đang bật hay đang tắt, và in ra màu nút bấm là màu xanh hay màu đỏ. Đó. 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 Thì nếu khi bấm nha, nếu khi bấm cái nút này ở trên, bấm cái nút này ở trên cái phím bấm ở trên trên trang web ấy, cái phím mà mình vừa bấm ấy, thì nó sẽ gửi cái lệnh, chính là gửi cái lệnh này, cái lệnh này. Đó, gửi lên, gửi cho Arduino, thì Arduino sẽ nhận được và để chuyển trạng thái. Đó. Nếu mà nó nhận được là 2 thì sẽ phải thực hiện cái lệnh này. Đó, tương tự như vậy thì dưới này cũng thế. Đó, không khác gì cả. So với bên này cũng vậy. Đó. Đến phần này là phần refresh. Cái phần này là phần refresh bằng tay nhá. Đó. Cái nút bấm refresh bằng tay nhá. Đấy, đây là phần cuối của nó rồi. Bây giờ đến phần bây giờ đến phần là cái nút này, nếu mà để như này, mà để zoom ra nhảy là các bạn sẽ không không thấy các phím kia đúng không? Thì có thể chỉnh sửa lại code nha. Có thể chỉnh sửa lại code để cho các phím làm theo chiều ngang. Đó, để ta không cần phải cho nhỏ đi thì mới nhìn thấy hết. Tất nhiên là các bạn muốn điều khiển trên giao diện web thì phải vậy. Còn đâu là một khi đã có ứng dụng mà viết trên Android rồi thì thường ta bật ra chứ ai lại mỗi lần ngồi lại lôi mở máy tính ra để tắt bật thì nó không tiện lắm. Nhưng cũng có thể là để ví dụ đang ngồi làm việc thì ta mở sẵn cái giao diện này ta tắt bật cũng chả sao. Đó. Thì ở cái video sau, khi mà mình đã có thêm cái phần nút bấm cơ khí thì mình sẽ add thêm cái phần, add thêm một cái phím nữa. Nhưng mà lần này là mình sẽ cho các bạn thấy cái phần code mà để cái phím bấm có thể làm ngang nha. Cần thay đổi cái code của HTML thôi, của siêu văn bản của ấy thôi, để hiển thị web thôi. Đó, thì cái phím đó chức năng mình sẽ làm cái nút là bật on, tức là bật tắt và tắt tắt, làm phát đây, hoặc là làm một phát thôi để tượng trưng cho các bạn thấy thôi. Thì một lần ấn là bật tắt, một lần bật là tắt tắt, giống như một nút này, nhưng mà ta cho làm ngang đây. Đó, được chưa? Xem nào. Đấy, mình phải chú thích ra những cái gì cần nói, cần thêm ở trong cái video này. Bây giờ đến lượt phần tự động refresh nhá. Đó, thì bên này chỉ có chức năng refresh bằng tay thôi. Đó, thì đây là cái code mà hôm trước các bạn có này, đã chia sẻ cho mười mấy bạn xin code này. Thì code xem cái đoạn refresh. Đoạn mình chú thích ở đây. Mình sẽ thêm cái đoạn chú thích vào đây nhá. Thêm cái đoạn refresh tự động vào đây nhá.
Phần này là đoạn 125, code ở quãng 125. 125. Đây. Các bạn thấy chưa? Đây là phần code refresh bằng refresh tự động. Các bạn nhìn này. Đó. Meta bằng HTTT. Đây, refresh này. Đó. Ở cái phần này, các bạn muốn cho nó cập nhật nhanh hay chậm thì các bạn thay đổi con số này. Đây là 5 giây refresh một lần nha. Bên này thì phải gì? Bên này là phải refresh bằng tay thì phải ấn nút này thì gửi cái lệnh là refresh đi. Đó. Thì nó refresh bằng tay. Còn cái này cứ 5 giây một lần. Nó sẽ refresh và nó in ra một cái đường link thì chính là tạo cái chức năng refresh. Thì các bạn sẽ thấy là gì? Cuối cái câu lệnh mà gửi bật hoặc tắt đèn. Đây. Ví dụ lệnh một off này. Nha. Hoặc là lệnh một on này là bật một thiết bị 1 và tắt thiết bị 1 đấy. Đó. Cuối cái câu lệnh đó nó sẽ hiển thị cái TT này. Đó. Các bạn nhìn đây. Đây là bật 1 này. Chờ nó refresh. Các bạn thấy không? Khi nó refresh thì nó không còn là bật 1 ở đây nữa này. Tắt 2 này. Đó, khi nó refresh thì nó luôn luôn cập nhật cái TT đấy. Bây giờ mình cầm vào cảm biến này. Mỗi lần nó refresh cái là bạn thấy tăng không? Nó refresh lần nữa nhiệt độ tăng tiếp vì nhiệt độ đang thấm rồi. Đấy, các bạn xem nó đúng là trong quãng 5 giây không? Các bạn thử so sánh thời gian nhé. Đó, vì vậy các bạn hoàn toàn có thể thay đổi cái này để cho tốc độ cập nhật nhanh lên hay chậm đi tùy vào cái đấy các bạn, nhưng mà cũng không lên để lâu quá và cũng không lên để ngắn quá. Nếu mà ngắn quá thì nó cứ refresh 1 giây liên tục tự dưng là nó trùng vào cái lúc mà ta ấn cái nút ở đây này. Hoặc là người bạn nào mà ấn ở đầu bên kia. Nó trùng nhau dẫn đến cảm giác nó bị không nhạy. Đó, vì lúc ý đồng thời gửi lệnh bật lại còn thêm một cái lệnh refresh gửi đi nữa thì nó trùng nhau. Nhưng mà để xa quá thì nó hơi lâu cập nhật một chút. Nói chung cái này cứ để quãng tầm từ 3 cho đến 5 là vừa. Đó. Thế là ta đã xong cái phần refresh nha. Bây giờ là đến cái phần quan trọng nhất là làm sao để cho cái bộ nhớ nó giảm nhỏ như này. Đó. Thì các bạn thử so sánh ở hai đoạn code này xem nó khác nhau cái gì. Đó, các bạn thử nhìn nha. Bên này là 117 HTTP 200. Đây, thấy chưa? Lúc nãy là mình nói cái xem cái logo này thì các bạn là phải xem video từ trước nhá. Thì sẽ biết cách tạo logo nha và chủ động hoàn toàn cái logo với cả các cái giao diện của app nhá. Vì ví dụ mình đính cái đường link giao diện này lên cái trang web của mình rồi, bây giờ mình tự dưng mình không dùng nữa, mình xóa đi gì thì các bạn mất hoàn toàn cái này và không hiển thị được giao diện. Như vậy video số 3 đã giới thiệu cho các bạn là cách tạo lên cái này rồi, thì các bạn sẽ giữ nó và tạo ra nó để cho nó chủ động nha. Đây, bây giờ tiếp tục là các bạn nhìn này. Hiện tại ở trong cái này ta chỉ thêm ở trong cái phần của HTTP nhá, của HTML nhá, là ngôn ngữ siêu văn bản nhá. Thì các bạn nhận thấy này, ở đây mình thêm cái chữ F này vào.
thêm cái ký tự S này vào. Đó. Và thêm cái ngoặc. Thì hiện tại mình cũng thực ra là cũng không có thời gian và cũng không quan tâm đến nó mấy. Nên là cũng không đi sâu vào nó. Nhưng hiện tại khi ta thêm cái ký tự này vào nha, tất tần tật các bạn nhìn này, từ đầu đến cuối này, tất cả ở các nút bấm nhé. Đấy, đều thêm cái tự F này vào và thêm một cái ngoặc, cái ngoặc để bao bao cái chữ F này. Đó, các bạn so sánh hai cái code này mà xem nhé. Các bạn nào mà đã được mình gửi code rồi ấy thì các bạn hãy so sánh nó. Các bạn sẽ thấy rằng tất cả các cái này không khác gì nhau cả, chỉ khác mỗi cái này bây giờ mình thêm thiết bị vào thôi, và thêm cái ký tự F này, thêm cái chức năng refresh tự động này. Nhưng mà cái tự F cực kỳ quan trọng. Đó thì mình chưa tìm hiểu sâu về nó, xem mà tại sao thêm vào mà nó lại giảm được cái dung lượng đi đáng kể như vậy. Thì sẽ rất hữu ích cho các bạn nhé. Ví dụ các bạn dùng có Arduino Pro Mini, cái Pro Mini, hiện tại cái này mình dùng cho Pro Mini nhá. Cái video, cái code có nút bấm kia là mình cũng đã có cái đánh thêm cái nút bấm ấy, là đây, button này, là mình đã có hướng dẫn để cho cắm cho cả thằng Pro Mini nhá, để cắm vào Ethernet là 5100 nhá. Đấy, cắm vào cổng ID SI của nó, SP của nó nhá. Đó, cổng mà có 6 chân liền nhau nhỏ nhỏ ấy. Đó. Thì cái này ép thêm nút bấm đấy. Cái video sau mình sẽ chia sẻ cái phần thêm cái nút bấm đó. Đấy, tại vì các chân ở đây mình dùng rất nhiều nhá, 4 chân cho Ethernet mà 8 chân cho cái này, xong lại một chân cho Arduino, vì vậy không còn nhiều chân để dùng đâu nhá. Nhưng mà vẫn dùng được 9 cái nút bấm đó. 8 cái nút bấm là cho 8 cái thằng này, và một nút bấm để tắt bật tất cả. Tắt và bật tất cả. Tổng cộng là 9. Thì các bạn thử tính chân ra mà xem, không đủ được đâu. Thì phải có cách như nào mới là quan trọng. Đó, mình phải vận dụng cái code kiểu gì. Thì nói đến đâu rồi nhỉ? Đấy, là thêm cái phần S này. Các bạn thấy này, có 35%, thằng này có 84% mà chả có cái mẹ gì cả. Đó. Như vậy là gì? Khi mà không phải dùng đến Arduino Mega nhá. Mega vừa đắt tiền mà thừa chân mà lại dùng cho 8 cái này thôi thì là chả nghĩa lý gì. Thực ra con này nhá, nếu mà các bạn tính, khi các bạn làm thử mà xem, lạp thử mà xem, vẫn có khả năng thêm được vài con dưa le nữa. Đấy, nếu mà dùng theo kiểu của mình là có thể thêm được vài con dưa le nữa luôn. Đấy, vì cái dung lượng nó còn như này mà. Mà của con Arduino Uno thì các bạn thấy, nếu mà các bạn càng dùng được nhiều thì các bạn mới thấy được là gì, nó hiệu quả và giá trị của nó được tăng lên gấp nhiều lần. Vì vậy cái video này mình chia sẻ cho các bạn là thực ra là chủ đề chính là cái phần giảm dung lượng này này. Cái thứ hai là cái phần refresh. Nó là hai cái yếu tố quan trọng của cái bài chia sẻ này. Rồi. Thì video này mình sẽ dừng tại đây. Video sau mình sẽ làm về các cái nút bấm thêm kia. Tiếp sau nữa thì video nút bấm kia nhá, thì lại sẽ làm thêm cả cái phần giao diện mà cái nút bấm làm ngang này nhá, để tắt bật tất cả nhá. Đó, đây là thêm cả ví dụ đấy nữa. Video tiếp theo nữa thì sẽ là viết cái ứng dụng để trên điện thoại Android tắt bật, có kèm theo là sử dụng voice command, dùng ấn như kiểu OK Google ấy, nhà thông minh ấy, OK Google bật đèn 1, tắt đèn 1 ấy. Đó. Rồi còn có thể sẽ thêm được cả cái tự động thay đổi được cái tên của cái nút bấm đó cho nó tương thích với cái thiết bị trong nhà, chứ không phải bị cứng nhắc là ta viết chương trình, viết code đến đâu thì mỗi lần
Ví dụ bán cho ai đó đúng không? Ví dụ tao bán cái ứng dụng này cho ai đó, tự dưng lại phải viết lại riêng cái đấy, xong lại đưa lạp cho người ta thì nó hơi vô duyên. Đó. Thì video này mình dừng tại đây. Các bạn nhớ đăng ký kênh để cập nhật các video sau, và đừng quên chia sẻ với cả các bạn bè nó cùng đang học và đang tìm hiểu cái này để cập nhật được cái video mới nhất. Đó. Thì hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Xin chào các bạn.